Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Điều tôi không bao giờ ngờ được là người chồng dịu dàng và chu đáo với tôi ngày hôm qua, hôm nay trở về lập tức thay đổi, liền muốn ly hôn với tôi. Và tôi không hề do dự, đồng ý luôn. Chỉ là không lâu sau, ngay tận thế lạnh giá giáng xuống, bão tuyết gào thét không ngừng. Tôi ở trong một biệt thự tự xây ở nông thôn, ăn nồi lẩu thịt cừu, ngâm nga bài hát, chồng cũ và tình nhân lại lạnh đến mức ôm nhau. Ăn bánh bao khô đông lạnh, tự an ủi mình rằng chúng ta có tiền thì có thể mua được mọi thứ. Tôi bỗng nhất thời nhớ tới kiếp trước bị hắn vứt bỏ và bị chém chết. Có tiền thì anh phải mua lại mạng mình trước đã. Đời trước tội nghiệp bất lực, tôi sống lại rồi. Tình cờ gặp phải Ngô Bất Thư, luôn mồm nói muốn ly hôn với tôi. Tôi nhịn lại sự căm ghét và đồng ý. Hắn không ngờ tôi thế mà từ bỏ không níu kéo. Không thể tin được. Thật sự đồng ý ly hôn với tôi rồi, đừng có làm trò gì nữa. Tôi nhìn thời gian, còn 10 ngày nữa là đến thảm họa thiên nhiên. Thời gian không còn nhiều. Tôi không nói nhiều chuyện vớ vẩn với anh ta mà chạy đến cục dân sự. Trên đường đi, hắn ta đắc ý vô cùng. Giữa lông mày và mắt không che giấu sự vui vẻ. Tôi cố gắng chống lại sự thôi thúc muốn giết anh ta. Đời này tôi nhất định phải để cho hắn nợ máu trả máu. Khi phân chia tài sản, tôi chỉ cần tất cả tiền tiết kiệm của gia đình 20 vạn tệ. Ngô Bất Thư đồng ý và vẫn muốn ghi công với tôi, xem tôi có tốt với cô không. Trên người tôi không còn gì cả, tôi chỉ mỉm cười một chút không nói gì. Hắn tưởng tôi không biết. Anh ta trúng xổ số 100 triệu tệ, muốn ép tôi ly hôn trước khi nhận được tiền thưởng. Kiếp trước tôi không biết. Gia đình hạnh phúc đột nhiên tàn vỡ. Tôi không dễ dàng ly hôn, vẫn còn mơ tưởng cứu vãn tình cảm, cho đến khi anh ta đưa đồng nghiệp nữ anh Nguyễn về nhà. Tôi mới biết được người chồng tốt mà tôi tưởng đã ngoại tình với người phụ nữ khác từ lâu rồi. Cuối cùng, khi thiên tai đến, bão tuyết hoành hành, ba chúng tôi ở cùng một mái nhà. Hai người họ không chỉ ép tôi trong thời tiết lạnh giá, đi ra ngoài lấy vật tư, và buộc tôi phải ngủ với một tên vô lại trong khu nhà, để đổi lấy thức ăn cho họ. Nhưng tôi thể chết không theo. Ngô Bất Thư giơ chiếc rìu trong tay hung hăng chỉ vào tôi. Tôi không chết ngay từ đầu. Khi còn chút hơi thở, con thấy hai con quỷ kia, hai mắt sáng lên, nhanh lên. Đây là thịt tươi. Trông nó nớt thật, ông đây nuôi nó thật tốt. Sau khi nộp đơn xin ly hôn, tôi về nhà một mình để đóng gói hành lý. Lúc này Ngô Bất Thư cũng trở về, nhìn nụ cười không giấu được của hắn. Tôi đoán đã nhận được tiền thưởng 100 triệu tệ rồi. Anh ta vẫy tay chào tạm biệt tôi. Tạm biệt vợ cũ của tôi, mang theo đống rác rưởi của cô. Về quê đi. Tôi đi chơi đây, giống như kiếp trước. Hắn là cùng Tiểu Tam đi bờ biển Tam Á. Lúc về thì thời tiết tận thế cực lạnh đến. Ngô Bất Thư vừa đi, tôi lấy quần áo mùa đông của anh ta. Ngoài ra còn có chăn giày, tất cả đều lấy đi hết rồi. Sau khi xử lý xong mọi thứ, tôi mang theo đồ, cả đêm trở về nhà ở nông thôn. Khi gặp bố mẹ, nước mắt tôi lập tức không thể không chảy xuống. Thấy tôi khóc, họ hoảng sợ, vội vàng hỏi chuyện gì đang xảy ra. Tôi do dự hết lần này đến lần khác, vẫn là nói với họ mọi thứ, cũng bao gồm thiên tai, sống lại. Mẹ tôi tức đến mức khóc liên tục. Bố tôi mắng, tên Ngô Bất Thư kia đúng là một con súc vật. Bố, giờ không phải lúc nói chuyện này. Chúng ta phải nhanh chóng cải tạo nhà cửa, tích trữ thực phẩm. Bố tôi thu hồi hận ý, mỉm cười và nói, được rồi, con cái, con nói làm gì thì làm đấy. Tôi do dự hỏi, mọi người thực sự có thể tin vào sự tái sinh? Không nghĩ là con bị kích thích phát sinh ảo giác sao? Bố tôi nhẹ nhàng cười, thật hay giả cũng được. Chỉ cần con cái vui vẻ, bất cứ điều gì con muốn làm, bố mẹ đều ở bên cạnh con. Bố mẹ tôi là người trồng trái cây cả đời. Vì vậy, một tòa nhà 3 tầng được xây dựng ở trung tâm vườn cây ăn quả, để thuận tiện cho cuộc sống hàng ngày và cây ăn của trong nhà. Tôi nhìn tòa nhà nhỏ vừa mới xây được vài năm, vẫn cảm thấy không đủ kiên cố. Bão tuyết không chỉ là tuyết, còn có gió bão. Kiếp trước khi ở trong tòa nhà, toàn bộ tòa nhà dân cư bị thổi bay, thêm áp lực từ 10 mét tuyết. Tòa nhà dân cư phòng trừng cuối cùng đều không thể chống đỡ được. Vì vậy, tòa nhà nhỏ này phải được sửa chữa một lần nữa. Gần đây chúng tôi đã gọi đội kỹ thuật đến để củng cố toàn bộ tòa nhà, cũng làm 2 lớp giữ ấm. Cửa sổ cũng đều đổi thành cửa sổ chắc chắn nhất, kính 3 lớp. 5 khối năng lượng mặt trời khổng lồ được lắp đặt trên mái nhà, che kín toàn bộ mái nhà. Còn đặc biệt chọn bảng mịn có tỷ lệ chuyển đổi cao vào những ngày nhiều mây. Đến lúc đó mất điện, có thể dựa vào tự phát điện để sống. Tôi lại đào từ nhà kho ra cái lò đã được thay thế từ lâu rồi. Lò này tạo ra nhiệt bằng cách đốt than. Mùa đông khi còn nhỏ cứ như vậy trải qua, nhưng cái bếp này đã lâu không dùng, đã bị rỉ sét, bụi đầy.
Bố tôi thấy tôi đang gặp rắc rối. Sau khi hỏi chuyện gì đang xảy ra, ông ấy ha ha cười, bây giờ đều không mua được than đá nữa. Lò này dù có dùng được cũng sẽ không dùng được. Con gái đừng hoảng sợ, bố đi mua cho con một cái lò với kiểu dạng mới nhất. Vô thức bóng đêm đã rất tối rồi. Ba người nhà chúng tôi vội vàng ăn cơm, cứ nằm trên giường nghỉ ngơi, chuẩn bị cho trận chiến ngày mai. Ngày hôm sau, bố tôi đi chợ gần đó mua lợn mới giết mổ, cừu, bò, thịt gà, vịt. Tôi mua đồ tiêu dùng ở siêu thị lớn, hàng hóa và đồ ăn chay. Mẹ tôi ở nhà, chọn trái cây và rau của trong vườn rau. Bởi vì xung quanh dân cư thưa thớt, động thái lớn này không gây chú ý. Lúc này tôi chợt nhận ra một vấn đề, lập tức khiến tôi vô cùng lo lắng. Chúng tôi không có nước. Bảo Tuyết không có không chỉ là điện, còn có nước, ống nước, đóng băng, bể nước bị nứt. Chỉ có thể dựa vào tuyết hóa thành nước để làm dịu cơn khát. Kiếp trước, Ngô Bất Thư và Tiểu Tam uống là thùng nước lớn. Tôi chỉ có thể uống nước tuyết. Uống xong đau bụng không chịu nổi, tiêu chảy không ngừng. Mà lúc này khoảng cách kiếp trước khi thiên tai đến chỉ còn chưa đầy 5 ngày. Tôi vội vàng đi tìm bố, tìm giải pháp muốn giải quyết. Bố tôi sau khi nghe xong yêu cầu của tôi đã cười. Hóa ra bố tôi đã nghĩ đến vấn đề này từ lâu rồi. Liên hệ với một người chú ở nhà máy khô, tùy chỉnh 3 bể nước bằng thép không rỉ, lưu trữ nước, ít nhất có thể dùng được cho 3 người chúng tôi hơn nửa năm. Tiết kiệm thêm 1 năm nữa cũng không thành vấn đề. Và mua một máy lọc nước lớn. Nếu nước bị ô nhiễm, cũng không đến mức bất lực. Lúc này tôi có chút bất an. Gần đến thảm họa thiên nhiên, thời tiết không thay đổi chút nào. Nếu tôi có thể được tái sinh, vậy thiên tai có thể không tái diễn nữa không? Nếu nó không xảy ra như kiếp trước, vậy thì tất cả những gì chúng tôi đã làm là rất nhiều tổn thất. Tôi nói với họ những lo lắng của tôi. Bố mẹ tôi lại thấy bình thường. Nếu không xảy ra thì tự nhiên là tốt nhất. Tất cả những thứ này có thể mua được sự yên tâm của con gái yêu, cũng đáng giá. Sau khi nghe lời bố mẹ nói, tôi đã khóc. Trên đời này vẫn là cha mẹ tốt nhất. Sau khi ổn định, tôi mở điện thoại, nhìn thế giới bên ngoài. Vòng tròn bạn bè vừa lướt thì thấy khuôn mặt to của Ngô Bất Thư và người tình thân thiết với anh ta. Không khó để thấy họ chơi ở Tam Á rất vui vẻ. Khách sạn hàng nghìn sao một đêm, ăn bữa tối hải sản, lướt sóng trong bộ bikini vào ban ngày, đến quán bar buổi tối để vui vẻ với ban nhạc rock. Tôi thật lòng nhấn cho anh ấy một cái like, chơi đi, chơi cho vui vào, hãy tận hưởng những giây phút hạnh phúc cuối cùng của cuộc đời. Điều tôi không bao giờ ngờ là người chồng dịu dàng và chu đáo với tôi ngày hôm qua, hôm nay trở về lập tức thay đổi, liền muốn ly hôn với tôi. Mà tôi cũng không chút do dự nào đồng ý luôn. Tôi đã sống lại một lần nữa để có thêm nhiều người an toàn qua ngày tận thế lạnh giá này. Tôi tốt ý đăng bài lên mạng, khuyên mọi người nên tích trữ nhiều vật tư hơn để phòng tránh. Kết quả lại dẫn đến sự chế giễu. Bạn đến đây để bán hàng à? Lại một tên ngốc khác đọc tiểu thuyết ngày tận thế. Nhà ai, thời tiết nóng như vậy, tích trữ thức ăn. Sau đó bài đăng của tôi cũng bị nền tảng xóa. Lý do là cố ý kích động gây hoảng loạn. Lại thử mấy lần số lại bị chặn trực tiếp. Tôi có chút bất lực. Hy vọng bài viết tồn tại ngắn ngủi của tôi ít nhiều có thể thu hút sự chú ý của mọi người. Nếu có người nghe lời khuyên thì tốt nhất. Nhưng mấy ngày sau vào buổi chiều, Bảo Tuyết đến theo lịch trình. Tôi nhìn tuyết rơi ngoài cửa sổ, rất vui vì mọi thứ đã được sắp xếp. Lúc này, trên mạng có người đang mắng cái thời tiết chết tiệt này. Có người hỏi có chỗ nào có khiếu nại không. Đến chiều tối, tuyết vẫn chưa ngừng, càng xuống càng dày. Tôi ra khỏi phòng ngủ thấy phòng khách trống không. Ở cửa, mẹ tôi không ngừng nhìn về phía trước. Sao vậy, bố con, ông ấy vẫn chưa về. Trưa nay ăn xong, nhìn thấy gió lên rồi. Cha con nói phải về nhà ông nội con lấy ít đồ. Tôi nhìn về phía trước một bóng người cũng không thấy. Chỉ còn lại những hạt tuyết to như lông ngỗng. Gió mạnh thổi vào người, không mở mắt được. Tầm nhìn cực thấp. Khi tôi ở trong gió lạnh, sợ hãi vô cùng. Ngay lập tức chuẩn bị ra ngoài tìm bố tôi. Đột nhiên nghe thấy mẹ tôi bất ngờ hét lên, đã về rồi. Bố con đã về. Chỉ thấy bố tôi túi lớn túi nhỏ, mang về một đống thứ hữu ích. Còn mang theo của Hồng yêu thích của tôi. Mẹ tôi lại tức giận nói, anh hại em và con gái em. Sợ chết khiếp. Có gì không đi lấy sớm hơn. Phải đợi đến hôm nay. Lúc này khi trời càng tối, tuyết cũng càng rơi càng lớn. Mặc dù đã chuẩn bị xong rồi, nhưng đối mặt với mọi thứ chưa biết, gia đình tôi vẫn còn nhiều việc phải làm.
Đêm khuya làm thế nào tôi cũng không ngủ được, rồi cầm điện thoại lên mạng lướt tin tức. Đối mặt với tuyết rơi bất ngờ, nhiều người chưa sẵn sàng, đều than thở lạnh đến mức không ngủ được. Tôi chỉ đang nghĩ bên Ngô Bất Thư như thế nào. Điện thoại đột nhiên đổ chuông. Khi nhìn, hóa ra người gọi điện là Ngô Bất Thư. Vừa nghe điện thoại là giọng nói tức giận của đối phương. Con khốn kia, men giày trong nhà đâu? Ông đây sắp chết cóng rồi. Sao tôi lại không thể tìm thấy? Cô giấu ở đâu vậy? Tôi không vội không chậm trả lời. Ôi, chăn giày à? Đó không phải là của hồi môn của tôi sao? Hai ta ly hôn rồi, chắc là bị tôi mang đi rồi. Cái này còn cần hỏi à? Mày, con đĩ. Ngay cả giường, chăn cũng phải tính toán. Cô chỉ là một kẻ nông thôn nghèo nàn. Tôi không có thói quen chờ đợi để bị mắng. Dứt khoát tắt điện thoại và đặt thành chế độ máy bay. Sau đó mở camera giám sát, xem tất cả. Hắn ta lại liên tiếp gọi cho tôi mấy lần, miệng liên tục chửi thề. Cuối cùng tức giận ném điện thoại xuống giường, lại cầm điều khiển từ xa lên bắt đầu mắng điều hòa không khí. Máy điều hòa hỏng này có bị hỏng không? Đã điều chỉnh tối đa rồi, vẫn còn lạnh như vậy, không ấm chút nào. Nhìn dáng vẻ giận dữ của thằng khốn, tâm trạng tôi lập tức tốt hơn rất nhiều. Đặt điện thoại xuống rồi ngủ thiếp đi. Sáng hôm sau, tuyết ngừng rơi. Chính phủ bắt đầu xúc tuyết trên đường. Nhiều người dân cũng tự phát tham gia đội xẻng tuyết. Người trên mạng lại bắt đầu phàn nàn. Bên ngoài lạnh quá, con phải ra ngoài đi làm, đưa con đi học. Mọi người đều nghĩ rằng nó đã kết thúc, nhưng chỉ mình tôi biết, đây thực sự chỉ là một khoảng thời gian nghỉ giữa hiệp, tiếp theo sẽ là một cuộc phản công mạnh mẽ hơn. Cũng bởi một số ít người cảm thấy có gì đó bất thường, bắt đầu ủng hộ mọi người tích trữ một số vật tư, chuẩn bị mọi thứ. Lần này Netason phản ứng không dữ dội như lần trước tôi nói. Cũng có những âm thanh hùa theo. Tôi dần dần thở phào nhẹ nhõm, mở camera giám sát hàng ngày xem bên kia chỗ Ngô Bất Thư như thế nào. Hắn đang cãi nhau với anh Nguyễn trong chăn. Anh Thư, căn bản không ai nhận đơn hàng, chạy việc vặt cũng không có. Nếu không anh ra ngoài mua chút gì đó về ăn đi. Lạnh thế này, cô lại muốn tôi ra ngoài. Muốn đóng bằng chết tôi à? Tôi cho cô tiền, cô ra ngoài mua. Anh ơi, thân hình nhỏ bé này của em, một khi ra ngoài, không phải sẽ chôn trong tuyết à? Anh nhận tâm sao? Biểu cảm của Ngô Bất Thư thể hiện rằng hắn nhận tâm. Vẫn chưa đến trưa, tuyết lại bắt đầu rơi. Còn không thua kém đêm qua. Chính phủ khẩn trương yêu cầu ngừng hoạt động. Mọi người về nhà một cách trật tự. Cuối cùng mọi người đều có ý thức tích trữ hàng. Vào siêu thị bắt đầu quét dọn đồ tiếp tế. Mặc dù có cầu nhiều cung ít, nhưng mọi người tụ tập, mang ít nhiều đồ ăn về nhà. Ngô Bất Thư và anh Nguyễn vẫn ở nhà, không làm gì cả. Ngô Bất Thư chi tiền để quản lý tài sản mua thức ăn cho họ, cho nên cứ chờ quản lý tài sản gửi cho họ vật tư đã mua. Đợi mãi, đã đến giờ ăn tối rồi. Quản lý tài sản bên kia vẫn không có động tính. Ngô Bất Thư không thể ngồi yên được nữa, bắt đầu ở trong nhóm tắc toàn bộ nhân viên quản lý tài sản, nhưng cũng không thấy trả lời. Tôi vô tình mở ảnh đại diện của nhân viên bất động sản đó, bỗng cười lạnh. Thì ra hắn chính là kẻ được Ngô Bất Thư bắt tôi hầu hạ. Trần Cường. Kiếp trước Trần Cường dựa vào lượng lớn vật tư trong tài sản kiểm soát, trở thành tên vô lại của sự cứu rỗi khi thiên tai đến. Đời này hắn có thể nghe lời, ngoan ngoãn nhổ ra vật tư của Ngô Bất Thư mới lạ. Tuyết đã rơi mấy ngày rồi. Tuyết đã lên tới gần 2 mét. Nhiệt độ cũng giảm xuống âm 5-10 độ. Mặc dù có hương vị của món ăn mẹ làm, nhưng thời gian cũng trở nên dài trong sự chờ đợi khô khan. Bố tôi thấy vậy, không biết từ đâu ra bài poker. Ba người nhà chúng tôi chơi đấu địa chủ. Gia đình đắm chìm trong tiếng cười. Không có cảm giác bên ngoài là băng tuyết. Mà Ngô Bất Thư và anh Nguyễn vẫn đang dựa vào số đồ ăn vặt đã mua trước đó để ăn no bụng, khổ sở chờ quản lý tài sản gửi hàng cho họ. Mà cái tên Trần Cường vô lại, làm sao có thể dễ dàng cho họ vật tư. Đời trước, họ bắt tôi phải quyến rũ tên khốn đó. Mà kiếp này không có tôi, họ nên để ai đi? Anh ta sẽ không để tình nhân của mình đi chứ? Vào ngày chồng trúng giải thưởng 1 tỷ tệ, anh ta vô tình đề nghị ly hôn với tôi. Tôi không khóc, cũng không cãi nhau với anh ta, mà là vui vẻ mang theo hành lý về quê rồi. Giờ này tôi đang ở quê ăn lẩu cừu. Nóng hổi. Người chồng lại giữ số tiền khổng lồ với tình nhân của mình, đói rét và run rẩy. Có vẻ như nhiều tiền hơn cũng không thể giải quyết mọi vấn đề. Vì vậy, tôi đã chụp một bức ảnh của lẩu cừu, gửi đến vòng kết nối bạn bè. Ngay sau đó, chồng cô đã gửi video gọi đến. Vừa nhận, đã vang lên tiếng hét chửi khó nghe.
Sở Sở, giờ cô đang ở đâu? Tại sao cô vẫn có thể ăn lẩu ngon? Tôi nói nhẹ nhàng, anh bảo tôi cút đi mà. Còn quan tâm tôi đi đâu? Cô về nhà mẹ rồi đúng không? Cô đã về quê chưa? Tôi chụp ảnh một góc nhà sau khi cải tạo, gửi cho anh ta. Anh nghĩ đây là nhà tôi sao? Bên kia, Ngô Bất Thử im lặng. 2 tháng trước, anh ta vừa đưa tôi về nhà mẹ tôi. Trang trí mới như vậy, thật sự không giống như tòa nhà đất nhỏ ở nông thôn kia. Sau đó liền nghe thấy giọng điệu của anh ta đầy rõ ràng. Sở Sở, tôi sai rồi. Tôi đề nghị ly hôn với cô cũng là nhất thời mất não. Bây giờ tôi thật sự hối hận rồi. Cho tôi biết cô đang ở đâu. Tôi đi tìm cô được không? Chồng cô giờ đang đói quá. Nhà chúng ta vừa đói vừa lạnh. Không có cô thì không được. Cô thật sự nhận tâm nhìn tôi chết đói sao? Thay đổi khuôn mặt quá nhanh làm tôi không nhịn được cười. Nhận tâm làm sao có thể không nhận tâm? Bên cạnh anh có tình nhân nhỏ nhẹ nhàng ở bên cạnh. Sao lại nhớ đến cô vợ mặt vàng này chứ? Anh tự đi mà lo cho mình đi. Rồi tôi cúp máy. Mở camera giám sát. Nhìn thấy đồ ăn nhẹ của họ, hình như cũng sắp ăn xong rồi. Chỉ còn lại một đống túi rác. Cuối cùng hắn chỉ có thể cầm lấy nước khoáng trên mặt đất, uống ưng ực vào dạ dày. Vừa để giải quyết sự tức giận vừa để chống đói. Uống rồi uống, đến lúc đó nước tinh khiết đều không còn nữa. Anh sẽ biết lúc này anh có bao nhiêu xa xỉ. Hắn uống xong nước trầm tư một lát. Sau đó đến bên tai anh Nguyễn thì thầm 2 câu. Sau đó hai người lén lút ra cửa. Hơn 1 tiếng, hai người đã trở lại. Họ có mấy cái túi na lan trong tay. Bên trong dường như là mì gói, xúc xích, dăm bông, lẩu tự làm nóng và các loại thực phẩm chay khác. Sau đó trong nhóm bất động sản liền điên cuồng bật lên tin nhắn. Phía tầng 8, 2 cô gái thuê nhà đang chửi bới, mắng họ vào nhà cướp đồ, mất lương tâm. Màn hình liên tục xuất hiện tin nhắn này đến tin nhắn khác, nhưng điều kỳ lạ là không ai trả lời. Tôi thở dài. Khi đói và lạnh, không thể chờ nguồn cung cấp, không nhìn thấy tương lai. Tình thế tiền thoại lưỡng nan như ngày tận thế, trong trường hợp có thể chết bất cứ lúc nào. Nhân nghĩa đạo đức trở thành thứ không cần thiết nhất. Có người mở đầu, những người khác không cần phải lo lắng nữa. Không biết qua mấy ngày, tuyết vẫn còn rơi, liên tục vô tận. Internet cũng bị tê liệt. Chúng tôi hoàn toàn bị cô lập với thế giới. Càng không ngờ tới là lắp đặt tấm năng lượng mặt trời không có nhiều tác dụng. Bởi vì ngay cả khi độ dốc của bảng phát điện lớn hơn nữa cũng bị tuyết phủ một nửa. Thêm vào đó trời nhiều mây không thấy mặt trời, ánh sáng mặt trời thu được rất nhỏ. May mắn bố tôi đã có 5 pin dự trữ lớn và hơn 10 pin dự phòng dung lượng lớn mà tôi đã sạc, không đến mức rơi vào rắc rối ngay lập tức. Sáng nay mạng lưới đột nhiên khôi phục, đồng thời vô tình phát hiện thời gian mất điện này. Camera giám sát có pin vẫn đang quay video và tự động lưu trữ. Khi mạng được khôi phục, lại bắt đầu gửi đến bên tôi. Tôi mở ra xem, quả nhiên phát hiện một vở kịch hay. Chỉ vài ngày trước, có lẽ là thức ăn lại hết rồi, Ngô Bất Thử đã cãi nhau với anh Nguyễn. Anh Nguyễn cuối cùng bị buộc phải ra khỏi nhà. Ước tính 1 giờ sau, anh Nguyễn đã trở lại, còn mang theo mấy cái bánh bao. Ngô Bất Thử lập tức cướp bánh bao, ăn 3 cái. Còn anh Nguyễn thì im lặng đứng bên cạnh, chỉ có thể cắn một miếng, ấm ức nhét bánh bao vào miệng. Tôi ngây ngốc nhìn chằm chằm anh Nguyễn ở một bên, đang yếu ớt nhìn hắn cho đến khi mắt cay lè, tầm nhìn mờ. Nếu tôi đoán không sai, anh Nguyễn đời này chắc cũng là bị Ngô Bất Thư tặng cho tên tài sản vô lại Trần Cường, đổi thân thể lấy vật tư sống. Nếu kiếp trước tôi đã đi, tôi có thể cũng như vậy không? Nhưng may là không đi. May mà tôi đã chết, cho nên tôi mới có cơ hội làm lại lần nữa. Có thể tự bảo vệ mình, cơ hội bảo vệ gia đình. Lúc thời gian bị tôi di chuyển đến buổi tối, Ngô Bất Thư lại ăn 2 cái bánh bao. Anh Nguyễn tiến lên xin anh ta. Hắn không cho. Anh Nguyễn sụp đổ rồi. Ngô Bất Thư, anh nên hiểu. Tất cả đều do một mình tôi kiếm được. Tôi ăn bao nhiêu cũng được. Nên là một cái rắm. Con mẹ mày làm gì cũng vậy. Tất cả những thứ kiếm được cũng nên là của ông đây. Ngô Bất Thư, cái tên khốn nạn nhà anh nhất định sẽ chết không yên. Cô ta mắng xong liền chạy ra ngoài. Tôi tua nhanh, cho thấy hiện tại. Giám sát thời gian thực cho thấy anh Nguyễn chưa bao giờ trở về. Chắc là đi tìm Trần Cường rồi. Trần Cường kiếp trước bằng sự uy hiếp, kiểm soát một vài tên côn đồ bằng vật liệu, bây giờ lại dựa vào phụ nữ được nuôi dưỡng cũng bình thường. Bởi vì một thời gian trước mất điện, máy điều hòa không khí bên kia cũng trở thành đồ trang trí. Anh ta nằm trên giường, trên đó được bao phủ bởi nhiều lớp quần áo. Ngay cả quần áo của mùa hè cũng được đặt trên đó, giống như một ngôi mộ nhân tạo.
Hắn đã lâu không động đậy. Ngay khi tôi nghi anh ta đã chết, hắn lại chậm rãi đưa ra một bàn tay, chỉ thấy tên cặn bã đột nhiên từ từ ngồi lên. Nhưng hắn vẫn luôn làm một động tác lặp đi lặp lại. Nhìn một lúc tôi mới hiểu. Anh ta thậm chí còn đặt bông trong chăn nhét vào miệng. Vì vậy tôi chủ động gọi điện thoại video cho anh ta. Anh ta rất kích động khi thấy tôi. Nhìn thấy mặt tôi hồng hào, mặt đầy quan tâm hỏi thăm anh ta. Bất Thư, bên anh thế nào rồi? Có gì ăn không? Người yêu nhỏ của anh, chăm sóc anh tốt chứ? Ngô Bất Thư lần trước không kịp hỏi, lần này cuối cùng cũng hỏi được. Sở Sở, cô đã biết tôi ngoại tình từ lâu rồi sao? Tôi nhíu mày. Anh đã quên vòng kết nối bạn bè mà anh đăng rồi à? Ngô Bất Thư sau khi nghe xong im lặng một lát, sau đó nhanh chóng thay đổi chủ đề. Sở Sở, tôi bây giờ rất nhớ cô. Cô ở đâu? Anh muốn biết. Vậy tôi sẽ nói cho anh biết. Tôi chụp hình ảnh chăn mùa đông mẹ tôi mang cho tôi và hình ảnh gia đình đoàn viên, gửi cho anh ta. Ngô Bất Thư nhìn thấy một bàn toàn thức ăn. Thịt kho sáng bóng, súp thịt cừu ngon, tôm chiên giòn, cá chua ngọt và ngon, gà ướp mù tạt tươi. Cảm thấy sắp điên rồi. Sở Sở, cô đang ở nhà mẹ cô phải không? Tôi sắp chết đói rồi. Làm ơn cứu tôi. Làm ơn, tôi biết sai rồi. Sẽ không bao giờ ngoại tình nữa. Hãy đến cứu tôi. Sau này tôi sẽ sống tốt với cô, yêu cô thật lòng. Cả đời này chỉ yêu một mình cô mà thôi, còn muốn sống tốt với tôi. Đang bố thí cho tôi à? Tôi cũng không giận, cười cười. Anh đấy, nghĩ đẹp nhỉ. Nhưng nể tình là vợ chồng, tôi cũng không nỡ để anh chết đói như vậy. Tôi sẽ chỉ cho anh một cách. Cô mau nói đi. Bên kia màn hình, người đàn ông khóc nước mắt nước mũi đều chảy vào miệng. Vội vàng hỏi. Bây giờ nước xa không thể làm dịu cơn khát. Anh nghĩ xem, người yêu nhỏ của anh không phải ở dưới nhà anh ăn uống ngon lành sao? Lúc trước nói yêu anh yêu đến chết, cô ta có nghĩ về anh vào thời điểm quan trọng không? Nói xong tôi liền cúp video. Hãy để những kẻ xấu xa này tra tấn lẫn nhau. Kiếp trước tôi chết thảm, anh Nguyễn cũng có tội. Cô ta không chỉ cùng Ngô Bất Thư đánh đập và mắng mỏ tôi, còn bảo Ngô Bất Thư để tôi ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Thậm chí còn muốn tôi hiến dâng thân thể để đổi lấy thức ăn của Trần Cường. Ý tưởng này cũng là cô ta chủ động đưa ra. Đời này tôi có thể để cho cô ta tự do tự tại sao? Cứ như vậy lại qua một tháng nữa. Tiết bão rơi sau một đêm bình thường, lặng lẽ dừng lại. Lúc đầu mọi người sợ rằng đó chỉ là tạm dừng, nhưng sự xuất hiện của mặt trời đã xóa tan mọi nghi ngờ của mọi người. Sau đó tôi trở về nhà cũ. Nghe mọi người nói, một Bất Thư bị anh Nguyễn và tên vô lại cùng nhau đánh chết. Bây giờ họ cũng đang bị giam giữ. Dù sao giết người cũng phải trả giá. Báo ứng có thể đến muộn, nhưng tuyệt đối sẽ không vắng mặt. Cuối cùng tôi đến cục dân sự, hủy đơn ly hôn với giấy chứng tử. Như vậy tôi cũng được thừa kế hợp lý và hợp pháp. Sau khi trải qua sóng gió, chỉ còn lại hơn 70 triệu tệ tiền thưởng.